cái thau huyền thoại màu tím nè. Đây là kết quả của cái việc mà là cãi lời của những người đi trước đỡ lại đây. Full gold đầu tiên nó là màu vàng khè, về mình nuôi trong một cái chậu đen thùi lùi. Cái bây giờ là qua kết quả là nó sẽ đen như này đây. Bây giờ là dọn hồ đã chuyển nó sang cái chậu màu trắng để cho nó lên màu lại. Này anh em nào mua thì ghé luôn nha.